chào ban giám khảo và tất cả các anh chị có mặt ngày hôm nay. Team của em là team Adelaide. Thì team em sẽ gồm cái chúng em làm ở đây là một cái trợ lý ảo dành cho người già. Thì team chúng em là team Adelaide gồm 5 người, em là Trần Thanh Huy, thì gồm các bạn còn lại là bạn Anh Việt, bạn Khang, anh An và bạn Khang. Tất cả chúng em đều là mới đi làm được, chưa ai đi làm quá 2 năm. Thì cái đề tài này chúng em nói trong cái tiêu đề rồi, thì mình sẽ giải quyết một vấn đề là sức khỏe cho người già được hỗ trợ bởi một hệ thống camera. Tại sao mà chúng em lại làm cái này? Thì chúng em đã tìm hiểu được là cái thế giới nó đang già đi, mọi người bắt đầu người già nó nhiều hơn người trẻ, về số lượng trẻ em nó cũng đang giảm dần. Đấy, thì đây là một cái thị trường rất là rộng lớn, mà người già thì người ta cần những cái thứ như là để giúp đỡ người ta những lúc mà người ta vui buồn các thứ. Đây là một cái sơ đồ nói về cái chuyện em vừa nói. Cái đường màu xanh sẽ là những người từ 15 đến 64 tuổi, màu xanh dương sẽ là trên 65 tuổi. Thì cái phần mà trên 65 tuổi là đối tượng chính của tụi em. Thì cái sau khi mà view hết thì cái sản phẩm của em nó sẽ ra được cái gì? Nó sẽ ra một cái assistant, nó giúp nhắc nhở và đánh giá người già người ta tập thể dục như thế nào. Nếu có gì bất thường thì người ta sẽ gửi cho bác sĩ hay là gửi cho người thân. Cái phần mà chúng em định làm nhưng mà chưa làm được là mình sẽ detect cái emotion của người già trong những cái hoạt động hàng ngày của người ta. Ví dụ là người ta ăn thì người ta thấy cái vui hay không, người ta làm gì đấy có thấy vui vẻ hay là không vui vẻ. Chúng ta tụi em sẽ thống kê lại để đánh giá được là ở trong thời gian đó thì người ta như thế nào. Tất nhiên là cái này thì nó liên quan đến cái sự riêng tư. Thì trước khi làm cái này thì cái đó mình phải có sự cho phép của người dùng. Thì cái business model của tụi em nó tập trung vào các cái nhà dưỡng lão, bệnh viện và những cái người dùng cá nhân. Nhiều cá nhân ở đây là những người trẻ nhưng mà có bố mẹ ở riêng, hoặc là kiểu như là người ta cần một người mà thiên cần thì có thể giao tiếp được đấy, có thể gọi điện thoại. Và nói chung là cái số individual user nó sẽ ít hơn những người còn lại. Cái lợi nhuận tụi em sẽ kiếm được là từ bán cái platform. Cái hệ thống này tụi em sẽ không phải là chỉ là bán cho người này người kia, mà mình có thể là tính theo user. Ví dụ như những lại nó có 100 người đi, mình tính 100 đồng, ví dụ 50 người mình tính 50 đồng. Rồi tụi em cũng có định hướng là sẽ gắn cái này vào con robot, thì đó có thể là bán cái con robot kèm với cái phần mềm đấy. Về cái chi phí thì cái này nó cần cái hệ thống AI để xử lý, thì tụi em sẽ tốn cái cloud cho nó, cái compute engine. Và cái để phát triển tiếp tục cái này lên, tại vì đây là các bạn khởi đầu rồi nên nó rất là ít chức năng. Thì cái tính khả thi của nó thì như ra là thấy tụi em đã gắn được với con robot này, dù chỉ là cái việc là rất là đơn giản. Tụi em có thử các cái hoạt động mà đi tới đi lui nhưng mà vẫn chưa được xử lý được. Rồi cái sản phẩm này người ta gắn vào cái hệ thống camera. Mình có cái hệ thống camera giám sát, thì ở đây có nhiều camera giám sát. Thì nếu như mình bị bảo mình gắn vào cái đấy thì người ta có thể thống kê dựa trên cái hệ thống đấy. Và mình nói là người ta tới nghe là thông báo chắc kiểu. Đây là cái hệ thống của tụi em. Đây đầu tiên sẽ là cái web user của cái robot này, và bất kỳ cái stream camera nào có thể truyền đến cái web server thì em dùng tổng Ado viết một bài thân. Cái tổng Ado nó sẽ kiểm tra và cái đó là bay sau tụi em chia ra Pacific này nó sẽ móc với một cái compute engine. Thì hiện tại thì tụi em đang bị một phần là do cái này cho nó bị quá nhiều request nên chưa xử lý được. Đây là cái solution của em. Thì cái chatbot thì tụi em dùng các thư viện có sẵn, Pay, rồi xin ra. Còn
cái này thì cái con của em, cái này của em tự build, nhưng mà sẽ để mà build được cái VM thì cần cái body keyboard. Body keyboard này tụi em dùng thư viện của TFBO. Đây là một cái thư viện đó, nó sẽ biểu diễn ra như thế này. Cái vision của em là sẽ build một cái platform có thể kết nối những người già đến với cái hệ thống sức khỏe. Rồi để mà gắn thêm vào cái này thì tụi em đã gắn text to speech, speech to text và tiếng text người lạ. Khi mình có người già, con robot ở nhà thì text có người đột nhập thì không. Rồi cái này có thể làm personal training, giống như là mình sẽ ra các cái bài tập, ví dụ như hít đắp thì mình sẽ đánh giá bài tập đó là ông hít đắp nó đúng hay sai, là squat vậy là ok hay chưa. Vâng ạ, chúng ta cũng vừa hết 5 phút trình bày. Xin được mời câu hỏi đến từ ban giám khảo. Có demo. Dạ. Có demo gì không? Thì hiện tại cái demo tụi em nó đang bị một cái vấn đề là quá tải nhiều web, nên là tụi em sẽ chia ra làm 2 phần. Phần thứ nhất là cái introduction, nghĩa là mình đầu tiên mình sẽ nhìn vào cái camera này thì nó sẽ kêu là mình là người nào. Cái này đơn giản thôi, dùng cái database rất là nhỏ, những người trong gia đình. Đầu tiên là tụi em sẽ bật cái server lên, sau đó em sẽ bật một cái Grok, bởi vì cái Google Cloud của em là miễn phí nên là tụi em không có thể mà xét trực tiếp vô được. Rồi, sau đó tụi em sẽ truyền cái Grok, cái danh dụng Grok này nó qua con Omni, thì Omni nó sẽ chạy. Nhưng mà mạng nó hơi chậm nên là đấy, nó sẽ đánh được như này. Này sẽ có bằng cam tắt hơi lâu tí. Quá lâu. Nói là bị quá tải. Nghĩa là ví dụ như cái máy server của mình đúng không? Người ta không mình còn khác là set trực tiếp vô. Hiện nay cái số lượng access nó đâu có nhiều. Tại vì tụi em dùng cái mà đó nó cho một phút mình chơi được 30 điều web. Tụi em đẩy hình liên tục thì không thể nào. Bây giờ đã có một con đã vào rồi thì không có thế nào làm. Cái này là khắc phục như nào? Dạ. Cái này khắc phục như Cái thế này đơn giản mình chỉ là một cái server của riêng và vậy thôi. Vấn đề là tiền này. Ok. Thêm một cái demo khác nói là sai Cái demo này thì ví dụ như sau khi mà đúng rồi nó sẽ ví dụ là 2 người đó người ta sẽ đề xuất bài tập riêng của mình, thì ở đây thì một bài 30 CS là trong vòng 30 giây ấy, thì bạn đứng lên ngồi xuống bao nhiêu lần. Thì đây là cái video input, cái video input này đây như này có thể đếm 1 2 3 4. Nếu mà đúng thì con này nó sẽ tiếp tục chạy, nó sẽ dừng quay video lại, nó sẽ gửi xuống server để xử lý, không nên trở về cái số lần mà đến được. Thì ở đây một con cloud free Google. Thì cái này thì Amory thì tụi em sẽ tắt cái server còn lại. Cái trường hợp mà đang squat dựa chân người ta phải đi ra ngoài đi vào lại thì sao? Thì cái đấy thì chắc là tụi em sẽ reset lại. Nhưng làm sao mà biết? Tức là tức là nếu mà giả sử mình cho người ta squat 10 lần thì người ta squat 5 lần thì có điện thoại, người ta đi đang nghe điện thoại sau đó quay lại thì cái hệ thống nào làm sao mà xử lý được? Thì ví dụ như anh thấy nè, ví dụ như nếu em đứng đây thì nó cứ chào em liên tục đúng không? Thì em sẽ dùng, mình sẽ đếm cái này chỉ dùng thủ công thôi.
Còn nếu mà muốn tốt hơn á, thì tụi em sẽ dùng YOLO hay là editing người tách trong cái frame có người không. Nếu không có frame không có người thì coi như bài test mình đâu có ý nghĩa gì nữa đâu. Thì nếu mà test frame không có người thì tụi em sẽ dùng ngay bài test lại. Tại vì cái mà gọi là online training với detecting thì nó rất là có nhiều cái scenario nó ảnh hưởng tới cái quá trình mình quan sát ấy. Nó rất là có nhiều cái nó ảnh hưởng tới cái accuracy của cuối cùng của người thì khi mà giải quyết cái bài toán tiếp theo, tức là bọn em có hai bài toán bọn em giải quyết đây bài toán và bài toán tiếp theo, thì cái khó trong cái bài toán tiếp theo bọn em cần phải giải quyết là gì? Tức là cái bài toán thực nhất của bọn em hướng tới vẫn là cái việc đi hỗ trợ chăm sóc và xây dựng một cái hệ cơ sở dữ liệu cho mỗi cá nhân người bệnh hoặc là người già, người lớn tuổi trong viện dưỡng lão. Thì cái đây là cái bài toán này là một trong những cái bài toán tiêu chuẩn, tức là một trong những cái bài tập thể dục tiêu chuẩn để từ đó được có được cái điểm đánh giá về tình trạng sức khỏe hiện tại của người lớn tuổi tại thời điểm thực hiện bài tập. Như vậy thì cộng đồng trong này có khoảng 7 đến 8 bài theo tiêu chuẩn quốc tế, với cái số tuổi, mỗi số tuổi thì có một độ điểm khác nhau. Cho nên thực chất là cái này bởi vì không đủ thời gian, với lại là cũng nhiều cái nó mới chỉ là thực hiện cái bài toán này. Còn tất nhiên là yêu cầu nếu mà làm tiếp các bài toán khác thì thứ nhất là tất nhiên là chúng ta thấy là nhu cầu kinh phí, bởi vì cái server như bọn em dùng free nó bị giới hạn rất là nhiều thứ, qua ta đầy đủ không làm cái gì hết, lúc muốn edit bài khó khăn. Rồi ngoài ra thì cần phải có được sử dụng cái model chất lượng tốt hơn. Em đang sử dụng là cái open source của cái TFO, là cái bản rút gọn của OpenO thì tốt hơn rất nhiều. Các em để ý là bên này có kết quả là thành 4, thời gian chạy là 124 giây. Thì tức là tất nhiên là nếu mà như thế này thì view không được, nhưng mà có thể lấy kết quả này gửi về cho người thân hoặc gửi cho bác sĩ để mà làm cái chuỗi này cho cái cancer để kiểm soát. Vâng ạ, cảm ơn phần trả lời câu hỏi cũng như là phần thuyết trình đến từ đội Father Glenn.